6 vừa qua, một bài hát mà ban tổ chức tôi muốn của những nghệ sĩ rất trẻ tại Việt Nam. Mà khi mà tôi hát và những sự đồng ý rất là tình của những người khán giả, và sau đây tôi xin lên thành viên của quý vị bài hát của ban tổ chức xin lỗi của nghệ sĩ của chúng ta xin lỗi. Chào mấy chào chào chú ạ, chào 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 chào